cái lối đánh của người Việt của mình á thì thiên về bên di chuyển nhanh nhẹn, nó giống như cái tính chất của người Việt của mình á, cũng rất là lanh lợi. Đó. Người Thái á, thì họ chậm mà chắc. Đã là độc cô cổ bại rồi thì mà tập đối kháng tập với ai? Tập võ đầu tiên là mình tập được cái sự nhẫn nại, sự chịu đựng cho cái cơ thể của mình. Có những cái va chạm á, mình là người ok sẵn sàng là sẽ thua cuộc. Một trong những anh tài của Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai đúng không? Dạ. Thế thì em đi tập luyện này, thi đấu và media đấy thì em phân bố như thế nào? Em bây giờ cũng là 9 lần vô địch thế giới rồi. Dạ. Vô địch mãi có chán. Dạ. Mục đích tiếp theo là gì? Xin chào khán giả cái chương trình Gen Health. Hôm nay mình đến đây gặp độc cô cầu bại Dạ. Nguyễn Trần Duy Nhất. Và như các bạn thấy phong cảnh tập hôm nay là Octagon của phòng tập của bạn Nhất ở quận 5 nhỉ? Dạ. Nhất là võ sĩ MMA mà đã từng vô địch giải Muay Thái đúng không? Dạ. Muay Thái thế giới 9 lần nhá, 9 lần vô địch quốc tế. Cũng rất là vui khi mà được nhận lời của chương trình và được chia sẻ về cá nhân của em cũng như về bộ môn mà em theo đuổi. Thực sự em có một cái may mắn đó là mình được sinh ra một trong gia đình có truyền thống võ thuật. Tới em bây giờ là 4 đời rồi. 4 đời. Cho nên là lúc còn nhỏ cứ mở mắt ra là thấy tập luyện. Là các anh các chị là ở nhà là có phòng tập đó, là ba mẹ cũng như là ông nội là dạy võ cho rất là nhiều võ sinh. Nên là lúc mình còn nhỏ cứ sáng nào mở mắt hoặc là chiều ra là thấy các anh các chị tập. Đó, cho nên là cái hình ảnh võ thuật đó là nó in sâu trong em là từ bé luôn. Dạ. Xong rồi bắt đầu khi mà lên 5 tuổi 6 tuổi rồi là bắt đầu là ba mới dạy cho mình những cái đường quyền đầu tiên. Đó là đứng tấn rồi mình đánh những cái bộ thảo bộ quyền để giúp cho cái tay chân của mình nó linh hoạt. Đúng rồi. Xong rồi một thời gian nữa thì bắt đầu ba chỉ cho em qua là đánh đối kháng. Đó là thi đấu, rồi xong bắt đầu là từ 14 tuổi là bắt đầu theo cái con đường sự nghiệp thi đấu. Thi đấu. Dạ. Thế hồi đó là tấn gia quyền hả? Hay là mình Dạ. đấu Muay Thái? Ngày xưa là môn phái của em gọi là tấn gia quyền. Thì thời đó là tất cả mọi người đều chơi về bên võ cổ truyền. Đó. Cái nguồn gốc đầu tiên của võ cổ truyền đó là quyền Anh tự do. Thì đánh rất là giống Muay Thái, nhưng mà sau một thời gian đó thì cái đòn trỏ dưới gối nó gây sát thương rất là cao. Cho nên là trận đấu nào cũng dễ bị tép rồi đổ máu chấn thương đó. Cho nên là Việt Nam mình mới thay đổi một xíu là võ cổ truyền là sẽ không sử dụng cùi chỏ và đầu gối để cái trận đấu nó mang tính chất thể thao và nó không có gây sát thương nặng cho mọi người khi mà tham gia tập luyện. Dạ. Miết tới năm em 18 tuổi á, là bắt đầu học đại học á, là lúc đó là xuống thành phố Hồ Chí Minh mình mới bén duyên học đại học thể dục thể thao và bén duyên với là bộ môn Muay Thái. Thì em cũng có tìm hiểu bộ môn Muay Thái thì thấy đánh rất là giống võ quyền Anh tự do của mình ngày xưa. Thời của ba em của ông nội thì đánh quyền Anh tự do. Đó. Cho nên là khi mà mình tìm hiểu mình thấy là cái câu chuyện nó giống những cái trận đấu ngày xưa của ba mẹ của ông nội, và bản thân của em thì muốn thử sống lại cái thời đó sao. Dạ. Thế nên nếu mình hỏi là nếu mà nói về bản thân của Nhất là một võ sĩ thì Nhất coi mình là một võ sĩ là chuyên về Muay Thai hay là thuộc về MMA Mixed Martial Arts? Dạ, nếu mà chuyên thì là xuất phát của mình cũng như tập luyện là chuyên đến thời điểm bây giờ là Muay Thái. Muay Thái. Dạ. Sau này á, thì khi mà hồi đó thì có một thời gian là MMA được phép tập luyện nhưng mà không có được tổ chức thi đấu. Dạ. Mãi đến năm 2021 á, thì lúc đó là nhà nước mình mới cho bắt đầu tổ chức thi đấu MMA. Đó. Thì lúc đó là em muốn thử sức nữa. Muốn thử bản thân của mình tiếp thu nó tốt không. Cho nên là mới là học thêm một cái phần nữa là Jiu-Jitsu là địa chiến. Nghĩa là Muay Thái thì mình đánh đứng striking. Đúng rồi. Còn khi mà dạ đánh nằm nữa nó là mình sẽ sử dụng mấy cái wrestling rồi Jiu-Jitsu. Đó thì học thêm là đánh nằm. Thế là nó phong cách hoàn toàn khác ha. Dạ đúng rồi, nó tự do hơn nữa. Nghĩa là đứng cũng đánh được, ôm cũng đánh được, nằm xuống cũng đánh được. Đó. Nó rất là thoải mái. Bộ môn MMA là nó gọi là võ thuật tổng hợp mà. Tất cả các môn võ mình có thể đều tham gia thi đấu MMA được. Đó, thì lúc đó là qua tham gia thi đấu MMA thì cũng may mắn giành được chức vô địch. Thế là mình nhớ là Nhất có chia sẻ là thi đấu thì toàn phải qua Thái Lan hoặc ra quốc tế đúng không? Dạ đúng rồi. Thế thì cái giai đoạn mà những năm mà 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 đồ á là những giải đấu quốc tế ở Việt Nam mình rất là hiếm, ít. Cho nên là muốn được cọ sát với những võ sĩ nước ngoài á là mình phải qua Thái Lan hoặc qua Campuchia hoặc qua những nước mà người ta tổ chức giải đấu họ mời mình đi.
Còn ở Việt Nam mình thì lúc đó thì chỉ có giải vô địch quốc gia là chính thôi. Đúng rồi. Là các võ sĩ Việt Nam mình đánh nhau thôi, chứ còn cái cơ hội để mình gặp những Cọ võ sát. sĩ nước ngoài thì hình như là Đúng không có. Thế thì mình có nhớ là Nhất cũng có kể với mình là một võ sĩ Việt Nam sang đấu với nhiều võ sĩ Thái Lan thì mình có một cái lợi thế nhất định. Nguồn gốc xuất xứ của em là từ võ cổ truyền. Cái lối đánh của người Việt của mình á thì thiên về bên di chuyển nhanh nhẹn, nó giống như cái tính chất của người Việt của mình, nó cũng rất là lanh lợi. Đó, thì trong võ thuật nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống ngoài đời như vậy. Mình đánh một lối đánh di chuyển. Còn người Thái á, thì họ chậm mà chắc, cho nên là họ đánh cái lối đánh gọi là rất là rắn. Họ cứ chịu đòn rồi đi tới, họ chịu đòn từ bé luôn, chịu để đánh lại. Đó, thì khi mà mình tập Muay Thái thì là mình học được thêm cái lối đánh chịu đòn đó. Còn võ cổ truyền của mình rồi di chuyển như vậy thì mình lại học cái linh lợi mình là có sẵn trong người. Đó, cho nên là khi mà đánh với võ sĩ Thái á, nếu như mà mình lấy cái sự lì đòn nó ra mà quýnh với họ chắc chắn là mình sẽ thua 100%. Tại họ từ bé như vậy rồi. Đúng rồi. Thì buộc em áp dụng võ cổ truyền vô là mình phải di chuyển. Đó, là mình vô mình đánh tỉa xong rồi mình di chuyển, người ta phải dí theo mình để người ta đánh, dí theo mình á, thì mình di chuyển, họ đánh hụt nhiều họ sẽ bị mệt. Và khi họ đánh hụt là mình trả đòn lại, xong mình lại di chuyển, trả đòn lại di chuyển. Ta cứ nghĩ là học võ thì xem phim ảnh thì thấy nó rất là bạo lực. Đấy, thế nhưng mà đối với bên Nhất thì là một môn thể thao. Mà mình thấy Nhất thì lại rất là hiền, rất là hiền. Thế thì cái quan niệm của Nhất đối với võ thuật là như thế nào? Để anh đặt chân lên trên sàn đài thi đấu á, thì đòi hỏi anh phải trải qua những bài tập nó rất là cực khổ thì mình mới đấu được. Còn nếu mà tập đơn giản thì chắc chắn mình đấu nó sẽ không hiệu quả. Và trong quá trình mình tập đó thì mình sẽ tiếp xúc những cái bài tập nó rất là nặng, đòi hỏi cái cơ thể của mình nó phải tải những cái bài tập đó. Và trong quá trình mình tải bài tập đó là mình tập thêm được cái sự kiên trì, nhẫn nại, có nghĩa là mình sẽ chịu đựng. Và từ những bài tập đó thì mình áp dụng ra ngoài cuộc sống. Có những cái va chạm á, mình là người ok sẵn sàng là sẽ thua cuộc, mình cứ nhường cho bạn nó thắng, tại vì thực sự nó không có gì so với những bài tập của mình á. Cho nên là đối với em á, thì tập võ đầu tiên là mình tập được cái sự nhẫn nại, sự chịu đựng cho cái cơ thể của mình. Những gì mình học, mình đã được tập thì mình sẽ sử dụng nó đúng nơi đúng lúc. Là ở đâu? Là sàn đài, nơi mà bạn hãy thể hiện nó, chứ còn không phải là mình tập võ thì xong ra ngoài lại bắt nạt người khác, đúng không? Như đó thì nó sẽ không có tốt, tại vì cái nơi đó đâu cần mình thể hiện đâu. Đúng rồi. Đối với em có một cái quan điểm nữa thì là tất cả các môn võ thuật trên thế giới, môn nào cũng có cái hay riêng của nó. Và khi mà cái người tập võ đó, họ luyện tập cái bộ môn võ đó, họ hiểu nó, và khi mà họ sử dụng nó đúng nơi đúng lúc, tự động cái môn võ đó nó sẽ hay nhất. Chứ còn không có môn võ nào hơn môn võ nào hết. Anh thấy võ thuật nói riêng hoặc thể thao nói chung thì nó cũng rất là giống như bên anh là làm kinh doanh, là business mindset, là phải nó có một yêu cầu gọi là vượt ngưỡng, là vượt giới hạn bản thân. Thì cái lúc nào mà mình gặp khó khăn, cái lúc nào mà mình muốn buông bỏ hay là những nào mệt mỏi mà mình cố gắng ấy thì đi làm cũng thế thôi. Thế thì thường anh cũng thấy là anh phát hiện ra là những bạn vận động viên chuyên nghiệp mà anh từng quen biết và phỏng vấn thì hầu như là các bạn rất ít các vấn đề về mental health. Tại sao? Tại vì cái sức khỏe tinh thần ấy nó như là một cơ bắp, mình rèn luyện nó thường xuyên ấy thì nó sẽ rất là khỏe. Đấy. Thế thì bây giờ đang nói về mental health thì đi thi đấu thì đối với Nhất là như nào? Thì có hồi hộp không, hay là lúc lên sàn có run không, hay là thấy đối thủ nó mạnh quá, hay không, hay là mình nghĩ là đối thủ này chắc dễ đánh, thì cảm giác như nào? Chắc chắn rồi, thì những cái trận đấu đầu tiên là những cái trận đấu mà lúc nào cũng khiến cho mình phải suy nghĩ nhiều, lo lắng rất là nhiều. Cái đó nó gọi là một cái nữa là gọi là tâm lý thi đấu á. Chuẩn bị bước vào trận đấu thì mình có nhiều cái suy nghĩ lắm. Mình suy nghĩ là không biết cái bạn đối thủ của mình họ sẽ mạnh cái gì, yếu cái gì, và lên trên đó thì họ sẽ đánh như thế nào, đó, có đau hay không. Thì đó, cái đó nó khiến cho những người mà mới chơi võ thuật, mới tham gia thi đấu những trận đấu đầu tiên là có cái sự hồi hộp và lo lắng rất là lớn. Có nhiều bạn là nguyên đêm ngủ không được luôn, xong rồi mất sức lên đánh không nổi luôn. Lo lắng quá. Cái đó đòi hỏi mình phải được gặp một cái người huấn luyện viên, họ là những người từng trải, họ sẽ chia sẻ cho mình, trấn an cái tâm lý của mình để cho mình đỡ phải hồi hộp, đỡ phải lo lắng. Cái thứ hai nữa thì đòi hỏi chính bản thân của người vận động viên đó, họ phải thi đấu nhiều. Và khi thi đấu nhiều rồi thì mình sẽ quen với cái cảm giác đó, và mình sẽ tự thân mình trấn an cái tâm lý của mình. Đó là cái nguyên tắc bắt buộc. Thế thì các bạn học viên ở đây của Nhất là có phải là bạn nào cũng muốn thi đấu không, hay là các bạn học để có thể là giữ gìn sức khỏe này, hoặc để học tự vệ bản thân này, hoặc là có bạn thì lại muốn cọ sát? Thực ra thì khi mà em mở một cái phòng tập ra như vậy á, thì cái tiêu chí của em á, là chính cũng là muốn bộ môn Muay Thái đến với mọi người, bộ môn võ thuật đến với mọi người như một bộ môn thể dục thể thao hàng ngày.
thay vì một ngày anh có thể đi quýnh cầu lông, đi chạy bộ hoặc đi bơi lội, thì mình có thể sử dụng võ thuật để mình tập thể dục. Dạ đó, cho nên là từ 5 tuổi là câu lạc bộ của em là đến maximum tuổi là ai cũng có thể vô tập được. Dạ, thì tùy vào mỗi cái lứa tuổi thì mình sẽ có một cái giáo án tập luyện khác nhau. Còn bên cạnh quá trình mà tập luyện đó thì có một số những bạn họ tập và họ cảm thấy thích nó, yêu nó và đam mê nó và mong muốn trở thành võ sĩ, thì lúc đó những bạn đó sẽ nói với em, và lúc đó thì mình sẽ tách riêng những người đó ra. Đó là mình sẽ truyền đạt cho những cái bạn đó theo một cái phong cách của một võ sĩ thi đấu. Như Nhất là một huấn luyện viên, thứ Nhất giả sử bảo về một bạn nữ mà bạn ấy bảo sợ như thế thì Nhất sẽ khuyên bạn như thế nào? Em sẽ nói với bạn là mình tập đâu phải để đi thi đấu, và thực sự là những cái đòn mà đánh trúng nó bị bầm, bị tím hoặc bị đau nó chỉ xuất hiện ở trên sàn đài khi mình thi đấu thôi. Còn mình tập luyện là để giống như mình sẽ giúp cái tay chân của mình linh hoạt này. Đó, cái thứ hai nữa là trong quá trình mình tập á thì mình sẽ có những cái bài tập nó giúp cho cái cơ thể của mình á, đầu tiên là cái nhịp tim của mình nó sẽ giúp cho mình khỏe hơn. Cái thứ hai nữa, khi bắt đầu mình quen rồi, cái thể lực mình tốt rồi á, thì những cái bài luyện tập võ nó sẽ giúp cho bạn giảm cân. Đó, thì mình sẽ đào thải được những cái tiếng mồ hôi cũng như là những cái chất độc trên cơ thể mình ra. Đó. Thứ ba nữa thì thật sự là khi tập á mình sẽ đánh nhiều. Khi mình căng thẳng trong công việc á, vô đây mình đánh nhiều quá, cái mình mệt quá, mình ngồi mình thở thôi là mình quên hết rồi. Mình không có, cái đầu mình tự động nó rất là nhẹ nhàng. Đúng đó. Cái thứ hai nữa là khi mà mình giảm được cái cân rồi á thì những cái lượng mỡ thừa nó sẽ mất đi. Đúng rồi. Lúc đó mình sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn, cái người của mình nó sẽ thoải mái hơn. Đúng rồi, tập võ là rất là mệt nha. Mệt nhưng mà tốt cho tim và đốt mỡ rất tốt, cho nên là bạn nào muốn giảm cân thì qua đây tập võ với Nhất. Đấy, thế còn nếu mà đã nói về nữ đi thì như mình biết thì như là Oanh cũng là võ sĩ đúng không? Dạ không, vợ em thì là trước tiên là một khách tập trong phòng của em. Hồi đó là em trai của em đó, phụ của em đứng những cái lớp đó. Và lúc đó là em đang đi thi đấu ở bên Thụy Điển. Thì lúc đó là vợ em mới vô đăng ký một lớp tập võ tập đó, xong rồi khi em đứng trong lớp của người em trai em dạy, xong rồi sau khi mà em đi thi đấu ở Thụy Điển về thì em dạy lớp đó. Và lúc đó thì em gặp vợ em rồi, xong rồi có những lần nói chuyện, và khi mà cảm xúc đụng được nhau nên là đến với nhau. Anh nhớ là bên em là có cái luật là huấn luyện viên là không được phép có tình cảm với cả học sinh đúng không? Dạ đúng rồi. Có phải là như thế? Em có nói với các huấn luyện viên là không được quen học viên ở trong phòng tập nha. Đó. Nhưng cái là sau khi cưới vợ rồi đúng không? Dạ. Đó thì sau này khi mà mình là người đưa ra luật đó, nhưng mà mình bị phạm luật rồi, sau này cho mọi người thoải mái. Người ta cứ nói là sau một người đàn ông thành công là bao giờ cũng có bóng hình của người phụ nữ. Thì Oanh là gì nhỉ? Là huấn luyện viên này, là massage này, rồi là nấu dinh dưỡng này, nhà dinh dưỡng nhất đúng không? Mà đi thi đấu là Oanh cũng đi cổ vũ, là coi như là cổ động viên luôn. Thế thì cái cuộc sống gia đình với cả em phối hợp cuộc sống gia đình với cả tập luyện của em như thế nào? Dạ thì em cũng có một cái may mắn là gặp được người vợ cũng ủng hộ cái niềm đam mê của mình. Cho nên là cái lúc mà em thi đấu trên sàn đấu, em là người không có lo lắng gì đâu, nhưng mà vợ em là người thân của em, lúc nào cũng lo lắng và hồi hộp đó. Run sợ, nhưng mà mình thì không run, mà cái người xem là bị run. Đúng rồi. Đó thì mình chỉ sợ là người thân mình nói thôi cái này nguy hiểm quá, đừng có tập nữa, đừng có thi đấu nữa, là cản trở mình. Nhưng mà không, vợ em cũng ủng hộ cái niềm đam mê của mình. Cho nên là khi mà mình được sự ủng hộ như vậy á, thì mình không có suy nghĩ gì hết, mình thoải mái trong cái việc mà mình tập luyện và mình thi đấu. Đó. Sau này những trận đấu thì vợ luôn đi theo để lo cho em những cái việc mà mình ăn uống, mình nghỉ ngơi, nghỉ dưỡng, cũng như là mình phục hồi sau những cái buổi tập cũng như là buổi thi đấu. Thắng hay thua gì mình cũng có người bên cạnh chia sẻ, cho nên là cái hậu phương vững chắc thì tiền tiến mình chiến đấu thôi. Thắng thì không sao, nhưng thua về là không bị chửi nhá. Đây là huấn luyện viên của Hiền nhá. Nhưng mà thắng là có 3 đứa, phải mỗi lần thắng championship là tòi ra một đứa không? Không dây tưởng. Thế là nếu mà đi thi đấu ấy, thì cái lịch tập luyện của Nhất như thế nào nhỉ? Tức là mình chuẩn bị cho đấy hàng tháng hay là hàng tuần hay là? Dạ, thì khi mà mình nhận một cái giải đấu nào đó thì mình sẽ có một cái kế hoạch cũng như là một cái giáo án để mình chuẩn bị cho cái giải đấu đó. Và cái giai đoạn mà trước cái giải đấu đó khoảng tầm 3 tháng thì mình sẽ tập duy trì để giúp cái cơ thể của mình lấy lại cái trạng thái để chuẩn bị thi đấu. Rồi khi mà còn 2 tháng là bắt đầu mình sẽ đẩy những cái cường độ lên về sức nhanh, sức mạnh, sức bền. Và cái giai đoạn cuối cùng là cái giai đoạn cái tháng cuối đó là mình sẽ tập chuyên về đối kháng, là giống như là những cái buổi tập của mình nó giống như những cái buổi mình đang thi đấu. Và khi đó mình đúng cái điểm rơi, khi mà cái ngày mình thi đấu cái cơ thể của mình nó sẽ đạt được cái trạng thái tốt nhất, khỏe nhất và thoải mái nhất.
và lúc đó mình thi đấu nó sẽ hiệu quả. Thì cơ thể con người thì nó cũng như một cái máy, thì nếu mà mình mà sử dụng cái máy đấy quá độ, quá tải thì nó sẽ hỏng. Thế thì đối với em thì cái em xen kẽ cái quá trình tập luyện và nghỉ ngơi như thế nào để cho hồi phục được nhanh nhất? Thì trong cái chu kỳ tập luyện của em thường thì mình cũng phân ra đầu tiên là mỗi tháng như vậy để mình thích nghi khi chuẩn bị trận đấu. Trong cái mỗi tháng đó thì mình sẽ có 4 tuần, thì trong một tuần thi đấu đó thì mình có cái chu kỳ tập luyện của 7 ngày đó, mình sẽ tập theo chế độ là từ thứ hai mình tăng dần miết đến thứ bảy là mình sẽ đấu tập liên tục, và đó thứ chủ nhật thì mình sẽ nghỉ ngơi relax giúp cái cơ thể mình nó phục hồi. Sau đó thì mình quay trở lại thứ hai thì mình sẽ đẩy cái cường độ đó như vậy để giúp cái cơ thể của mình nó sẽ có cái thời gian gọi là khởi động, xong rồi lên tới cao nhất và sau đó mình trở về phục hồi thả lỏng. Đó, thì nó giúp cái cơ thể của mình nó có thể lên xuống liên tục, mình không có bị căng hoài. Khi mà căng hoài thì mình rất là dễ bị chấn thương. Đúng rồi. Cũng như là những khi cái cơ thể mình không được relax, không được thả lỏng sau những cái buổi tập nặng thì mình sẽ rất là mệt mỏi và mình trở lại tập nó cũng không hiệu quả luôn. Cho nên là đối với em ngoài cái việc mình tập luyện căng thẳng thì cái việc mà mình thả lỏng relax là rất là quan trọng. Đã là độc cô cổ bại rồi thì mà tập đối kháng tập với ai? Thực sự thì có tác dụng gì không? Không, mình sẽ tập rất là nhiều anh ơi. Mình thực sự thì cái biệt danh đó là do mấy anh báo anh đặt cho em thôi. Đó là cái đợt đó là em vô địch thế giới lần thứ 5 á. Thì khi đó mình ngủ dậy từ sáng mình thấy ủa sao tùm lum báo á, người ta viết độc cô cổ bại tiếp tục giữ vững vô địch lần thứ 5 đó. Thì là từ đó là mọi người đọc cái tin đó là cái đặt cho mình cái biệt hiệu đó. Chứ còn em thì em không suy nghĩ nhiều. Thật sự thì trong quá trình mình tập luyện á thì mình sẽ có rất là nhiều bài tập, cũng như là có rất là nhiều cái bạn vận động viên nữa. Thay vì mình sẽ tập với một người thì mình sẽ đánh với 2 người, đánh với 3 người, đánh với nhiều người đó. Phong cách khác nhau. Đúng rồi, nó sẽ giúp cho mình quen với cái cảm giác. Tại vì khi mà anh thi đấu với địch thủ á thì có địch thủ này họ sẽ mạnh tay, hoặc có địch thủ thì họ mạnh chân, hoặc là họ đánh cự ly gần hoặc cự ly xa. Nó có nhiều cái phong cách đánh đó. Thì mình sẽ đánh với rất là nhiều cái bạn võ sĩ như vậy, để mỗi bạn võ sĩ là một cái phong cách đó. Mình quen tất cả các phong cách mà mình đều gặp hết. Để khi mình thi đấu á, rơi vô cái trường hợp nào thì mình sẽ xử lý cái trường hợp đó. Mà em tập căng như thế một ngày cũng tầm 8 tiếng thì em ăn uống như thế nào? Thì ngoài cái việc mà mình tập luyện á, thì thi đấu nó cũng theo cái cân nặng nữa. Mỗi võ sĩ họ sẽ có một cái cân nặng khác nhau khi mà tham gia thi đấu. Thì theo cái chế độ của em á, thì buổi sáng em ăn là chính. Xong dần tới buổi trưa là bắt đầu mình phân ra một nửa, xong buổi tối thì mình ít nhất. Tại buổi tối thì khi mà mình ăn xong á, thì mình nghỉ ngơi á, thì cái cơ thể của mình nó sẽ không có hoạt động nữa. Cho nên mình không muốn nó bị nhiều quá. Thì khi nhiều như vậy thì khi mình thức dậy á, thì mình sẽ cái người của mình nó sẽ ngủ. Đầu tiên là khi mình no quá mình ngủ nó cũng không ngon. Đúng rồi. Khó ngủ. Ngủ không sâu. Nó bắt cái cơ thể mình lúc đó phải hoạt động nữa, phải đào thải cái những cái thức ăn đó nữa. Thì nó sẽ làm cho mình dễ khó tiêu hóa, ngủ không ngon đó. Đó thì cái chế độ của em ăn thì buổi sáng nhiều, xong giảm dần. Thế mà ngủ sớm nữa đúng không? Em nói là ngủ sớm, và sáng hình như 5 giờ 6 giờ em chạy rồi mà. Tại vì thực sự khi mình tập luyện cái cơ thể của mình nó sẽ rất mệt. Cho nên là đòi hỏi cái việc mà mình ngủ để lấy lại năng lượng. Ngoài cái việc mà mình ăn uống nó bù đắp cho mình năng lượng, nhưng mà ngủ nó sẽ giúp cho mình tỉnh táo khi mình tập luyện. Tức là ăn sẽ là nhiều đạm hay là nhiều chất bột hay là nhiều chất xơ? Thì tinh bột là nó sẽ cho mình cái độ bền. Nhưng mà những cái phần cơ bắp hay sức mạnh đó là những cái vitamin, hoặc là những cái chất B3, B6, B12 đồ. Thì em cũng chuyên sử dụng nhiều về bên chất xơ, tại bên vận động viên của em thì giữ cân. Thì cái chất xơ nó sẽ giúp cho cái cơ bắp cũng như cái cơ thể của mình nó sẽ duy trì được. Bên cạnh đó thì cái tinh bột cũng là một trong những cái phần mà mình sẽ ăn, nhưng mà mình sẽ ăn ít hơn những cái kia. Em có dùng thêm thực phẩm chức năng nào không? Có, em cũng có dùng một ít những cái thực phẩm giống như là tại khi mình thi đấu thì mình sẽ va chạm nhiều về bên xương, bên khớp. Đó thì mình sẽ sử dụng một số những cái chất mà nó giúp cho mình như glucosamine đồ, để cho cái khớp của mình nó sẽ bền bỉ hơn. Thế còn xong đó thì lúc hồi phục thì em làm ví dụ hay massage hay là tắm đá hay là xông hơi, hay là có cái biện pháp nào hồi phục em thấy hiệu quả không? Hồi phục chính là một cái cách mà giúp cho mình có thể quay trở lại cái buổi tập nó hiệu quả. Tại khi mình tập cường độ căng thì cái cơ của mình nó sẽ rất là bị đau, bị nhức. Đó thì ngoài cái việc mà mình sẽ tắm đá để cho nó relax, thì thường cuối tuần rơi vào thứ bảy sau khi tập cái buổi tập nặng nhất thì mọi người hay ngâm đá, tụi em ngâm đá relax.
sau đó thì có các bạn võ sĩ với nhau biết á, thì mình sẽ bóp những cái cơ hoặc là những cái phần mình tập nhiều quá nó bị dính á, thì các bạn sẽ vuốt để cho nó giãn ra. Nó hồi phục nhanh. Dạ đúng rồi. Còn không bị dính vô là cái người của mình nó đánh không có được dẻo. Đấy nha, tức là khán giả biết nha, các bạn chuyên nghiệp mà mình phỏng vấn ấy là các bạn đều tắm đá. Đấy, thế mà Việt Nam mình hay là nghĩ là tắm đá thì cảm lạnh. Thế thì tại sao nhất tắm đá mà không sợ cảm lạnh? Thực sự thì tắm đá chính là một cái bài mà giúp cho cái cơ thể của mình nó relax tốt nhất. Mình phải tập luyện nha, tập luyện sau đó mình lau khô mồ hôi, xong rồi mình mới vô tắm đá. Tắm đá mình phải biết cách nữa. Đúng rồi. Chứ còn không phải là hứng cái là leo vô tắm là nó sẽ bị phản tác dụng. Nói chung là cái bài tập hoặc là cái cách tập như thế nào á thì mình có người biết á, thì mọi người sẽ chia sẻ cũng như giúp cho mình để giúp cho mình là hồi phục cũng như là hiệu quả trong cái việc mà mình sử dụng cái bài tập đó. Đúng rồi. Chứ còn không phải là mình thấy các bạn làm cái bắt chước làm theo không được đâu. đó là sai. Nó thứ nhất là cái sức chịu đựng của nó là tắm đá là nó sẽ rất là đau nha. Nó như cái ngàn kim châm đấy chứ không phải là vào như kiểu có người massage cho mình đâu. Đấy cái nhất. Cái thứ hai là tất cả cái này là quan trọng này, tất cả các vận động viên và võ sĩ chuyên nghiệp ấy là họ có nền tảng sức khỏe rồi. Đấy, chứ còn các bạn ví dụ cao huyết áp hay là mỡ trong máu hay cái gì đấy tắm đá có khi là hại nha, cái đấy phải cẩn thận nha. Đấy, chứ không mình cứ khuyên chương trình các bạn tắm đá mà xong các bạn vào lại có vấn đề gì về tim mạch là chết đấy. Đấy. Bây giờ Nhất không chỉ là một vận động viên chuyên nghiệp nữa mà bây giờ cũng thành người của công chúng. Thì một trong những anh tài của Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai đúng không? Quá trình mà em đi tập luyện này, thi đấu và media đấy thì em phân bố như thế nào? Dạ thì thực sự khi mà bên chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai gửi lời mời cho em để tham gia chương trình đó thì phải mất đến 6 tháng em suy nghĩ để coi thử mình có nên nhận lời hay không. Dạ, tại vì thực sự thì trong chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai nó là một cái chuyên môn nó hoàn toàn khác cái chuyên môn của mình. Để đòi hỏi các anh tài vô đó là phải biết hát nè, biết nhảy, biết múa, biết trình diễn. Cái chuyên môn của mình là bên thể thao thì đó mình không biết sao, nhưng mà chương trình nó yên tâm có một anh nữa cũng thể thao, đó là anh Hồng Sơn. Đó, mình biết anh Hồng Sơn, một trong những cậu bé vàng của làng bóng đá Việt Nam mình. Thì mình thấy hay là mình sẽ tham gia vô chương trình để mình có thể học hỏi được từ các anh. Bên cạnh đó thì từ chương trình thì mình cũng muốn lan tỏa cái phong cách thể thao của mình đến với nhiều người hơn. Thì lúc đó thì cũng hỏi bà xã thì có nên tham gia hay không. Bà xã nói thì mình thử sức thử đi. Thì lúc đó có bà xã ủng hộ thì em mới bắt đầu mình cũng bỏ ra một cái khoảng thời gian để mình đi tập hát nè, rồi tập nhảy, nói chung là tập mọi thứ để khi mình tham gia vô chương trình nó cũng có phần nào nó đỡ bị lộng cộng hơn. Nhưng mà may mắn là khi tham gia vô chương trình thì khi mình gặp 32 anh còn lại thì các anh thực sự là rất là giỏi. Các anh không có ngại cái gì hết, các anh chia sẻ những cái gì mà các anh biết. Cho nên là khi mà vô trong chương trình là mọi người 33 anh giống như là một cái ngôi nhà mới của em. Từ đó thì mình lại được học hỏi được nhiều thứ, rất là nhiều điều hay từ chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai. Thế những lúc em đi tập như thế thì em có tập luyện được cho cái quá trình của em bây giờ không? Tức là cái động tác về thi đấu của mình. Khi mà mình nhận lời chương trình á thì cũng suy nghĩ rất nhiều làm sao để mình có thể sắp xếp được cái thời gian để khi mình tham gia chương trình mình quay nó hiệu quả, và khi mà mình trở về mình tập luyện mình vẫn duy trì được cái thể lực, cái phong độ của mình. Thì khi mà mình tham gia chương trình như vậy thì nó có một cái khoảng thời gian là những cái giải đấu nó bị dời lại. Sau những cái đợt dịch đó, thì những cái giải đấu bắt đầu nó không có nhiều. Thì nhờ cái khoảng thời gian đó thì mình mới có được cái khoảng thời gian trống để tham gia chương trình. Và đặc biệt là chương trình khi biết em là vận động viên thì chương trình cũng ưu tiên hơn. Cho nên là cái khoảng thời gian mà mình tập luyện xong đó, thì mình mới chạy lên quay, chứ không phải là ở xuống giống như các anh đâu. Nên cũng được ưu tiên hơn. Em bây giờ cũng là 9 lần vô địch thế giới rồi. Vô địch mãi có chán chứ. Em mục đích tiếp theo là gì? Thực sự thì khi mà bản thân của em khi mà em vô địch một giải đấu là thường là em quên nó ngay. Tại vì khi thua thì mới nhớ đúng không? Còn thua thì em nhớ kỹ lắm, thua em nhớ là tại sao mình thua để em về mình tập lại, mình phục hồi lại cái điểm yếu đó của mình. Còn mình thắng là mình quên liền. Quên để tập luyện, tiếp tục tập luyện. Tại vì người thầy em cũng nói với em một câu là trở thành một nhà vô địch thì rất là khó, nhưng mà để bảo vệ được danh hiệu vô địch đó càng khó hơn. Thì làm sao để bảo vệ được danh hiệu vô địch? Chỉ có cách tập luyện thôi.
đó, mình phải tiếp tục tập luyện, duy trì được cái thể lực của mình, duy trì được cái phong độ của mình thì mình sẽ thi đấu nó tốt, hiệu quả. Còn mình thắng xong mình về cái mình ngủ, mình lười biếng mình chơi là chắc chắn người khác người ta sẽ tập tốt hơn mình là thắng mình thôi. Dạ. Thế còn ước mơ của Nhất là gì? Em có một cái ước mơ nó lớn nữa là mình muốn bản thân của em thì sau khi mình thi đấu xong thì mình huấn luyện cho các bạn. Thì khi mình huấn luyện cho các bạn thì mình cũng muốn các bạn giống như em, tham gia được những giải đấu lớn, rồi được gặp gỡ những võ sĩ giỏi trên thế giới. Và đặc biệt hơn nữa là em muốn là bản thân mình sẽ làm được một giải đấu, một cái nhà thi đấu tổ chức tại Việt Nam của mình. Thì nơi đây thì thay vì bản thân em trước đó mình là những võ sĩ ở Việt Nam mình phải đi ra nước ngoài thi đấu, thì những võ sĩ nước ngoài phải về Việt Nam để đấu cái giải đấu của mình. Đó. Và bên cạnh đó thì khi mà cái giải đấu của mình ở trong nhà thi đấu nó ổn định á, thì thay vì mọi người sẽ đi coi đá banh, đi coi ca nhạc thì mọi người sẽ đi coi đấu võ hàng tuần. Có cái nơi giải trí nữa. Đó. Thì đó cũng là một cái ước mơ của em trong tương lai. Thế thì khán giả chương trình mà có Mạnh Thường Quân hoặc là sponsor nào thì đây nhá. Đây đang cần một khu thi đấu phức hợp đây. Thì nếu như mà làm ngoài cái vấn đề tài chính ấy, thì còn cái vấn đề gì khác khó khăn để mà làm được cái sân thi đấu đấy không nhé? Thì để người ta đây phải danh tiếng hay là có cái gì đó thì người nước ngoài người ta mới đến Việt Nam người ta thi đấu? Dạ thì chắc chắn rồi, mình sẽ làm từ từ. Những cái trận đấu đầu tiên thì mình sẽ cho những võ sĩ Việt Nam của mình đấu với nhau. Và khi mà đấu nhiều á thì cái trình độ các bạn nâng lên. Khi mà cái trình độ các bạn nâng lên rồi thì mình sẽ bắt đầu mời những võ sĩ họ có cái level vừa phải để về đấu với võ sĩ của mình. Khi mà đấu một thời gian bắt đầu quen, khi mình cảm thấy võ sĩ mình đã đủ trình cao rồi, bắt đầu mình sẽ mời những võ sĩ chuyên nghiệp hơn. Đó, những võ sĩ chuyên nghiệp đấu như vậy á, thì những trận đấu nó sẽ rất hay. Và khi mà trận đấu hay thì chắc chắn nó sẽ thu hút được người xem. Cuối tuần là biết ở đây có đấu võ nè, phải tới xem. Và mình sẽ từ đó mình sẽ làm câu chuyện cho từng võ sĩ. Thì cái câu chuyện đó nó sẽ là một cái việc mà nó sẽ rất là xa xôi nữa. Thì một võ sĩ này mình sẽ làm câu chuyện cho họ, họ là một vận động viên nghèo và muốn thay đổi được cái cuộc sống của họ, họ phải thi đấu làm sao để sau này họ có thắng nhiều trận và trở thành những người nổi tiếng hơn. Đó thì mình sẽ làm câu chuyện đó, hoặc là một võ sĩ rất là đẹp trai hoặc là nhà giàu mà vẫn đam mê võ thuật và đấu những trận đấu rất là giỏi, và những võ sĩ đẹp trai đó thì chắc chắn thì sẽ được những cô gái follow đó. Đấy, hoặc là như võ sĩ này mở phòng tập luyện rồi cưới được vợ. Thì đó, thì khi mà mình sẽ làm cho từng võ sĩ như vậy những câu chuyện, và khi mỗi võ sĩ nó xuất hiện thì tự động cái lượt fan của các võ sĩ sẽ kéo đến. Thì thí dụ như ca sĩ thì muốn xem anh đó hát thì anh này võ sĩ muốn xem anh đấu, đúng rồi, sẽ kéo đến. Đối với anh thì anh rất là thích những cái phong trào thể thao, và anh muốn là cái mục đích của chương trình Gen Health cũng thế, tức là tạo một cái tư duy về thể thao và một cái niềm cảm hứng cho các bạn tập luyện. Các bạn có tập chạy cũng được, tập bơi cũng được, tập võ cũng được, miễn sao là đừng có ngồi học cả ngày 10-12 tiếng mà không vận động. Thế thì cái độ phổ biến của Muay Thai ở Việt Nam trong những năm vừa rồi là như thế nào? Hiện tại ở Việt Nam mình thì đa số tất cả các tỉnh thành tại Việt Nam mình đều có phòng tập Muay Thái. Và chương trình thi đấu của quốc gia của Muay Thái đã được đưa vào chương trình thi đấu Đại hội Thể dục Thể thao Toàn quốc, nên là các tỉnh thành đều đầu tư vào bộ môn Muay Thái. Và mỗi tỉnh thành như vậy thì có một cái đội tuyển để chuyên vào thi đấu. Và cái phong trào Muay Thái ở Việt Nam mình hiện giờ là khá là mạnh. Tại vì những giải đấu như SEA Games, Indo Games, vô địch châu Á hoặc vô địch thế giới mình đều có huy chương vàng về cho quốc gia Việt Nam. Cho nên là được sự ủng hộ của tổng cục cũng như là các đơn vị tỉnh thành rất là lớn. Cái bên cạnh mà việc mình thi đấu tranh chấp những tấm huy chương thì bây giờ thể thao chuyên nghiệp cũng đã bắt đầu xuất hiện tại Việt Nam mình. Những năm gần đây là những giải đấu chuyên nghiệp do những mạnh thường quân ở Việt Nam mình hoặc là những nhà liên kết ở nước ngoài họ cũng về Việt Nam mình tổ chức. Tại vì thấy người đi xem thi đấu võ đông, người hâm mộ võ thuật ở Việt Nam mình khá nhiều. Tại sao lại là Muay Thái mà không phải là võ Việt Nam, võ Việt Nam? Tại vì khi mà Muay Thái nó có một cái hệ nữa gọi là hệ chuyên nghiệp á. Khi thi đấu á, thì anh sẽ thấy được các võ sĩ họ chỉ mặc một chiếc quần đùi thôi với lại đeo găng tay. Và khi mà thi đấu như vậy á, thì mình nhìn thấy được cái độ chuyên nghiệp với lại cái độ lì lợm của các võ sĩ. Nó rất là hấp dẫn. Còn vô vi nam hoặc là võ cổ truyền của Việt Nam hiện tại của mình đó là vẫn đang là ở một cái phong trào thể thao thôi. Khi thi đấu thì các bạn được đeo bảo hộ rất là nhiều. Và khi mà đeo bảo hộ như vậy thì nó chỉ mang tính chất thể thao mà khi mà thể thao mà chưa lên chuyên nghiệp á thì rất là khó thu hút người xem. Thì trong những năm gần đây thì võ cổ truyền cũng đã bắt đầu đưa đánh cùi chỏ với đồ gối quay trở lại.
rồi bắt đầu làm ra những cái giải đấu bắt đầu nó chuyên nghiệp hơn. Thì em nghĩ là trong tương lai thì chắc chắn ở Việt Nam mình sư bộ môn võ cổ truyền sẽ xuất hiện khá nhiều võ sĩ giỏi. Rồi. Thế thì cũng về cái đề tài này thì Nhất có muốn truyền đạt một cái thông điệp nào đó đến cho khán giả của chương trình không? Dạ, thì đối với bản thân của em thì em cũng muốn tất cả gửi đến các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn trẻ nha, tại vì mình biết là khi mình còn trẻ thì cái sức khỏe của các bạn nó tốt, cho nên là các bạn thường hay chủ quan, mình không có luyện tập, mình đợi đến khi nào mình bị bệnh hoặc là mình yếu đi rồi mình mới đi tập, lúc đó nó đã muộn rồi. Hãy tập luyện từ bây giờ, chọn cho mình một bộ môn thể thao nào đó, bất cứ bộ môn thể thao nào đó, một ngày mình không cần nhiều, mình chỉ cần dành từ 30 phút đến 1 tiếng đồng hồ để mình luyện tập nó. Thứ nhất là giúp cho các bạn đổ mồ hôi thì mình sẽ đào thải được cái chất độc ra ngoài. Cái thứ hai nữa thì mình sẽ từ cái bộ môn thể dục thể thao đó mình sẽ giúp cho cái cơ thể của mình nó sẽ duy trì được một cái sức khỏe ổn định nè, để các bạn có thể thoải mái trong công việc hoặc trong lúc mình học tập hoặc mình làm việc thì mình sẽ đỡ bị căng thẳng, bị stress hơn. Đó. Xin chào khán giả truyền hình. Hôm nay là mình đến đây phòng tập ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh của độc cô Cầu Bại, Nguyễn Trần Duy Nhất. Thì Nhất có thể giới thiệu với cả khán giả truyền hình về phòng tập của mình không nhỉ? Dạ, đầu tiên thì có những chiếc máy chạy bộ ở đây thì giúp cho các bạn tập thể lực. Sau những cái buổi mình tập võ thì mình có thể ra đây mình chạy thêm để mình có thể giúp cái thể lực của mình tốt hơn. Còn những bạn nào mà mình tập lâu rồi mình sẽ tập chạy nhiều như vậy, có những cái bài tập ví dụ mình chạy dốc nè, hoặc là chạy tốc độ, hoặc là chạy bền. Đó. Thì mỗi cái bài tập nó sẽ giúp cho cái người tập sẽ có cái sự thay đổi khác nhau. Ví dụ chạy dốc thì mình sẽ giúp cho cái đùi của mình nó khỏe hơn, và mông của mình nè. Rồi chạy tốc độ thì nó sẽ giúp cho cái nhịp tim mình đẩy được tối đa được cái sự ngưỡng để mình chịu đựng được tốt. Còn chạy bền, chạy từ từ thì nó giúp cho cái thể lực của mình nó sẽ dài hơn, bền bỉ hơn. Dạ. Thì chiếc máy này thì phục vụ giống như những chiếc máy chạy bộ bình thường thôi. Mình không có thời gian chạy ngoài đường thì mình chạy ở nhà tại nhà. Dạ. Còn ở bên này thì có những chiếc bao cát. Thì bao cát nhỏ như vậy á thì để phục vụ cho các bé. Thì các bé sẽ tập với những chiếc bao cát nhỏ như vậy. Dạ. Thì những chiếc bao nhỏ này sẽ giúp cho các bé tập rèn đòn, mình tập đấm đá hoặc là chỏ gối vô. Anh nhìn em có cái dây này là anh thích cái bài tập dây này này. Dạ, bài tập dây đó thì cái dây này cũng là dây bé, dây cho các bé luôn. Bên kia sẽ có dây cho người lớn, cái dây người lớn thì nó sẽ dài hơn. Đó, cho nên là đòi hỏi cái độ nặng nó sẽ nhiều hơn. Còn nguyên cái dàn bao dài này thì là phục vụ cho người lớn là chính. Dạ. Thì những cái bao như vậy thì mình cũng sẽ rèn đòn. Dạ. Ở ngày xưa là anh gọi là bao cát. Tại ngày xưa thì thực sự thì cái ăn cái mặt nó rất là thiếu thốn, cho nên là có được một cái chiếc bao thì chỉ có thể dùng cát hoặc là dùng chấu bỏ vô đó, xong rồi đánh càng ngày nó càng cứng, chắc lắm, nó cứng lắm, làm cho cái tay cái chân của mình nó rất là rêm. Nhưng mà sau này thì cái cuộc sống nó ổn hơn, nó tốt hơn thì mọi người dồn vô trong đó nó là vải, những cái vải vụn á. Khi anh đánh á, thì nó có cái sự đàn hồi và nó sẽ đỡ bị chấn thương hơn. Chứ ngày xưa mình đánh vô cái bao cát, chỗ đánh vô cát là coi như là què hết tay chân. Và mình sẽ mảnh thấy các bạn Thái Lan tập là cái đá cây chuối. Dạ, đá cây chuối là biểu diễn chơi. Bây giờ là tập cái này đúng không? Dạ, đúng rồi. Đó. Thì cái khu này là rộng như vậy á, thì mình có thể tập những cái kỹ thuật, những cái bài tập kỹ thuật thì mình sẽ xếp hàng các bạn vận động viên ở đây, các bạn người tập ở đây thì mình sẽ chỉ cho họ những cái kỹ thuật cơ bản, và sau đó thì di chuyển đánh rất là nhiều. Đó. Bên cạnh đó thì có cái dây này thì giống như cái dây thể lực nãy anh nói đó. Dây này thì nó dài dành cho người lớn, còn bên kia thì dành cho khu trẻ em. Đó thì tập những cái bài tập mà nó giúp cho cái đôi tay của mình cũng như là cái phần hông của mình chịu. Thế nếu mà lúc em huấn luyện cho các trẻ em ấy thì có những em chắc cũng giống em, cũng là có năng khiếu, có tài năng. Thế làm sao để mình nhận ra được là một em đấy là nó có năng khiếu? Tập thì nó bền hay là kỹ thuật nó tốt hay là phản xạ nhanh hay thế nào? Dạ, thì một bé khi mà có năng khiếu á, anh chỉ cần chỉ một là nó hiểu 10. Mình chỉ bạn đấm là bạn sẽ đấm rất là hay, rất là giỏi giống mình. Còn những bạn mà chậm hơn, các bạn mình phải chỉnh cái tay của các bạn một xíu, từng xíu. Đó, thì mỗi bé có một cái sự tiếp thu khác nhau. Khi mà cái bé thích có năng khiếu tự nhiên mình chỉ cái nó biết liền hay lắm.
Dạ, cái đó nhưng mà vẫn phải lì đúng không? Dạ đúng rồi. Lì, chứ có năng khiếu lì hay không á là mình sẽ tập một cái khoảng thời gian dài. Khi mà dài rồi các bé đủ cái kỹ thuật, đủ này nọ, rồi mình sẽ cho các bé thi đấu thử. Và khi mà thi đấu thử đối với các bé thì mình sẽ được đeo bảo hộ full hết luôn, từ trên đến dưới luôn, nên là đánh vô không bị gì đó. Đó thì lúc đó mình lên, lúc mà thi đấu đó mình sẽ thấy được khi mà các bé bị dính đòn á thì các bé sẽ trả lời cái việc dính đòn nó như thế nào, cái phản ứng. Dạ đúng rồi. Một cái bé lì á thì tự động các bé sẽ trả đòn lại. Còn một bé không lì thì bé sẽ sợ lúc đó bé sợ luôn. Thì mình sẽ có những cái bài tập khác để khắc chế. Đó, sàn đài đây là sàn đài để mình tập luyện được và mình tổ chức thi đấu được luôn. Ở đây lâu lâu em cũng tổ chức giải để các bạn những câu lạc bộ khác ở những tỉnh khác cũng về đây thi đấu. Dạ, bên cạnh đó thì mình cho những cái người khách của mình á, quá trình họ tập xong á, họ muốn thử thi đấu như thế nào, cảm giác một võ sĩ như thế nào thì cũng có thể tham gia giải đấu của mình. Dạ. Còn đây là dây nhảy thế lực. Dây nhảy thế lực như vậy thì sẽ giúp cho mình thay vì mình chạy bộ hay là mình di chuyển ở ngoài thì mình sẽ đứng tại nhà mình tập. Thì trong cái mùa dịch á, thì cái sợi dây này rất là hiệu quả. Đúng rồi. Không có đi ra đường, ở nhà tập bằng với sợi dây này không à. Dạ. Thế nhưng cái tiêu chuẩn của em đối với một võ sĩ mà phải nhảy dây này là như thế nào? Phải nhảy bao nhiêu phút hay bao nhiêu giây, bao nhiêu lần hay là? Dạ thì tùy một cái bài tập của mình sẽ giao cho các bạn. Ví dụ những người mà họ chưa bao giờ nhảy á, thì mình sẽ tập cho người ta những cái đầu tiên là khoảng 30 giây thôi. Nhảy 30 giây xong thở xong khỏe vô nhảy 30 giây thở. Xong bắt đầu mọi người quen rồi á là mình đẩy lên 1 phút. Xong rồi đối với các vận động viên là bị vô là từ 10 phút đến 20 phút. Nhảy liên tục. Dạ. Mình nhảy xong chắc là mình đứng nhìn luôn á. Còn đây là bao cát trái lê. Dạ, bao cát này thì mình sử dụng để đánh tay không thôi. Đó, đánh tay hoặc là cù trỏ. Đó. Còn cái bao cát dài thì mình sẽ có thể đấm đá được. Dạ. Còn bánh xe như vậy thì mình sẽ tập được cái sự đàn hồi. Nhưng mà tại sao mình đấm bao cát mà lại chuyển sang bánh xe? Dạ thì đánh bao cát á, thì khi mà đấm á, thì cái lực đấm mình nó sẽ ghim vô, nó tập được cái độ nặng, độ ghim vô. Còn bánh xe á, là cái cao su á, khi mình đấm vô nó sẽ giật cái tay mình lại, nó tập cho mình cái sức nhanh nữa. Dạ, nó tập được cái tốc độ cho mình phải rút về. Cái cao su thì nó tập rút về. Còn đây trong này có trái banh này, trái banh này thì sẽ tập cho mình cái tay của mình nó sẽ nhảy như vậy. Và đặc biệt cái con mắt của mình nó sẽ không có chớp, mình sẽ nhìn hoài. Nhìn hoài á. Đúng rồi, chứ họ đánh mình mà mình nhắm mắt thì đâu thấy đường đâu là người ta sẽ đánh trúng mình. Thì mình tập cái này con mắt của mình nó sẽ khỏe. Nó khỏe như vậy á, thì mình sẽ nhìn địch thủ tốt hơn. Dạ. Còn bên khu vực bên này thì để những cái dụng cụ mình có thể tập luyện đối với võ. Thì đối với võ thì những cái đồ để giữ cho các bạn đánh. Khi mình tập cơ bản rồi thì mình sẽ giữ cho các bạn đánh vô. Còn bên này thì có lồng MMA. Thì chỗ này thì sẽ tập cho các bạn về đánh chuyên về MMA. 8 góc đấy hả? Dạ, Muay Thái là 4, còn cái này MMA là 8. Dạ đúng rồi, MMA thì đánh lưới. Còn Muay Thái thì đánh dây đài. Dạ, thì ở đây cho các bạn chuyên về đánh MMA. Tại ở câu lạc bộ của em thì các bạn vừa đấu Muay Thái, vừa đánh boxing, vừa đánh MMA, tất cả các môn võ đều có thể thi đấu được hết. Dạ. Thì ở đây thì có những cái dụng cụ sẽ hỗ trợ cho mình trong cái việc tập luyện. Thí dụ như người nọ như vậy á, người nọ như vậy thì anh sẽ nhìn thấy mình sẽ đánh những cái khu vực nào dễ bị chấn thương. Ví dụ như khu vực vòng đây. Đó, khi đánh vô thì rất là dễ bị knock out thì mình sẽ đánh trúng những khu vực đó, hoặc là móc vô ba sườn hoặc gì đó thì mình sẽ tập. Để tập người nọm như vậy thì giúp mình tập độ chính xác. Thì mình phải đánh trúng cái mục tiêu nào, phải đánh hoài cái mục tiêu đó. Nhưng mà người này là không di chuyển, chứ mà đối thủ bao giờ cũng di chuyển. Dạ đúng rồi. Cái khi mục tiêu này là mục tiêu cố định để giúp cho mình rèn cái đòn đó. Còn cái này là có chiếc máy này thì nó sẽ kết nối với là cái điện thoại của mình lâu lâu mình đấm, mình kiểm tra thử cái lực đấm của mình nặng bao nhiêu. Dạ, đó, mình kiểm tra các võ sĩ của mình quá trình tập luyện á. Chứ đánh trúng mà không đủ lực thì cũng không ăn thua đúng không? Không hiệu quả. Đó, bên này thì khu vực tạ như vậy để mình bổ trợ thêm về sức mạnh. Đó, thì ngoài cái việc mà mình bền bỉ rồi mình lanh lẹ thì sức mạnh chính là một trong những cái yếu tố mà sẽ giúp cho cái đòn đánh của mình sẽ gây được sát thương và hiệu quả tốt. Thế nhưng mà mình có hỏi nhất là gymmer. Dạ. Cơ bắp khác hoàn toàn với cả các võ sĩ. Dạ, bên gym thì mọi người sẽ tập về cơ phòng, cơ đẹp. Đó là khi mình càng bự, những cái đường nét nó càng đẹp thì các bạn sẽ thi những cái thể hình là chính. Tức là
cái khối lượng tập, cái kilo nó to hơn. Dạ đúng rồi. Dạ, khi mà với lại các bạn sẽ kéo chậm để giúp cho cái cơ của mình nó sẽ chịu phòng bự lên. Còn bên võ em thì phải nhanh. Săn phải nhanh. Dạ, phải mặc dù là cầm tạ nhưng mà phải đánh nhanh. Đánh nhanh giúp cái cơ của mình là cơ nhanh, bền, mạnh. Dạ. Thế còn về độ dẻo dai? Dẻo dai là quá trình mình sẽ tập những cái bài tập thể lực. Dạ. Đấy là sức bền đấy anh nói là. Dạ đúng rồi. Anh nói là dẻo dai là cái độ bền á. Độ bền. Thế còn dẻo dai vì ví dụ như là như anh ví dụ các bạn taekwondo chẳng hạn nhé. Thì các bạn ấy là chân là đá được từ lên đến đầu luôn. Đó là độ mềm dẻo, độ mềm dẻo của cơ thể. Dạ. Thì có sau những cái buổi tập á thì mình relax cái cơ thể của mình á, thì mình sẽ ép dẻo, mình uống dẻo để giúp cái cơ thể mình dẻo. Dạ đúng rồi. Hoặc là những cái đòn đá của mình cũng tập. Mình tập cho người ta từ đá thấp, đá dưới trụ, xong đá lên bụng, xong đá lên đầu. Đó. Thì những cái bài tập đó nó sẽ hỗ trợ vào trong những cái quá trình mình thi đấu. Dạ. Thế thì bây giờ anh sẽ xin nhất chỉ cho anh 5 bài đi. Dạ. 5 bài mà những học viên đầu tiên mà bắt đầu chương trình. Dạ ok. Rất là sẵn lòng và sẽ hướng dẫn một số cái kỹ thuật cơ bản về Muay Thái. Rồi, thì hôm nay anh Nhất sẽ chỉ cho anh một vài bài tập cơ bản ha. Dạ, mới nhập môn. Dạ, thì hôm nay Nhất sẽ hướng dẫn cho anh một số cái kỹ thuật về đòn đấm, rồi đòn chỏ, với đòn gối với đòn đá. Đó là những cái đòn cơ bản nhất của bộ môn Muay Thái. Rồi. Thì ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu ha. Đầu tiên thì hai chân đứng ngang bằng vai. Thì anh thuận tay trái hay tay phải? Mình thuận tay phải. Ok, anh thuận tay phải thì mình sẽ bước chân trái lên một bàn chân. Rồi. Đó, sau đó chân phải mình sẽ mở ra một hướng 45 độ. Rồi. Đó, hai tay mình sẽ đưa về phía trước, khép các ngón tay lại, đưa ngón cái xuống, kéo về. Đó, đây là tư thế thủ cơ bản ha. Đó, hai cái nắm đấm sẽ xoay vào nhau. Rồi. Đó, đây là cái tư thế thủ cơ bản của bộ môn Muay Thái ha. Rồi. Rồi đầu tiên mình sẽ tập đấm thẳng tay trái trước. Một, cái chân trái mình sẽ bước lên nè. Hai, tay trái mình đẩy ra. Đúng rồi. Ba thì mình sẽ rút tay và chân về tư thế thủ ban đầu, rút về. Rồi. Đó ha, lại nè là mình bốt chân. 1 2 rồi 3. Rồi bây giờ nhanh hơn là mình bước lên mình đấm xong mình kéo về nha. 1 2. Rồi giờ nhanh hơn lên là về luôn. Úp. Đúng rồi. Úp. Đúng rồi, đó mình sẽ đánh tay em. Úp. Đúng rồi. Úp. Úp. Ok, đó là đấm thẳng tay trái nha. Bây giờ chuyển qua đấm thẳng tay phải nè. Một là cái mũi chân phải của mình sẽ xoay. Đúng rồi, để đẩy cái hông phải lên. Hai, tay phải đẩy ra. Đúng rồi, đó. Là xoay mũi chân phải đẩy này. Đúng rồi, đó là mình sẽ đẩy được cái hông phải lên để mình đánh bằng cái đòn tay phải. Rồi. Ba thì mình kéo tay về chân về tư thế thủ ban đầu. Rồi. Đó, lại nha. Một là mình xoay hông nè. Rồi. Hai là đánh tay. Rồi. Ba là rút về. Ok. Đó, lại nha. Bây giờ mình nhanh hơn. Một là mình xoay hông đấm. Hai rút về nha. 1 2 1 2. Rồi mình thực hiện nhanh hơn, lên về luôn. Úp. Đúng rồi, úp. Đúng rồi, đẩy cái hông úp. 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 Ok, đó là mình nắm được đòn đấm thẳng tay trái, đòn đấm thẳng tay phải rồi. Bây giờ mình sẽ kết hợp hai tay với nhau. Rồi. Một thì mình bước chân trái lên. Rồi. Đấm tay trái. Hai thì mình chuyển qua mình xoay mũi chân phải, mình đấm tay phải và đổi tay. Kéo về tay trái kéo về. Dạ đúng rồi. Ba thì mình rút tay và chân về tư thế thủ ban đầu luôn, rút về. Đó ha, lại nè, một bước chân trái, đấm tay trái. Rồi. Hai xoay phải, đấm tay phải. Ba rút về. Rồi. Đúng rồi, 1 2 3. Rồi thực hiện nhanh, bước lên đấm 1 2 xong rút về. Rồi. Úp, băng băng, rút về. Úp, băng băng, đúng rồi. Úp, băng băng. Ok, rồi tay trái tay phải đều đấm như đây nha. Úp. Đúng rồi. Hey. 3. Ok, đó. Mệt ha. Tầm một tí mà thở đó. Ok. Đó là cái đòn đấm thẳng cơ bản ha. Đấm thẳng cơ bản thì khi mình đấm á thì cái nắm đấm của mình nó sẽ đi ngang và cái khu vực mà tiếp xúc đó sẽ là xương trên nắm đấm này. Đó là khu vực này là khu vực chắc nhất, mạnh nhất. Đó, và mình sẽ nhắm ở đâu? Mình sẽ nhắm vào phần cầm của địch thủ. Đó, khi người ta hụp xuống tự động người ta trúng mặt, trồi lên trúng người, còn nắm lọt vô cầm hoặc vô đây thì sẽ hiệu quả cao nhất. Đó. Anh có thể nói là anh là cứ tập gym ấy, mà tập cái này là mệt đấy nhá. Cái hơi thở là nó khác đấy. Xem nhịp tim lên bao nhiêu rồi, nhịp tim lên 96 rồi. Ok, tiếp theo là mình tập cái kỹ thuật đòn chỏ ngang. Rồi. Rồi vẫn là tư thế thủ nè. Đúng rồi, chỏ ngang tay trái nha. Một cái tay trái của mình sẽ dỡ ngang. Đúng rồi. Hai, cái mũi chân trái của mình xoay qua phải, đồng thời cái tay trái của mình sẽ quýnh ngang trước mặt. Hai. Đó, đúng rồi, xoay cái mũi chân lên luôn, nhón lên, nhón lên.
nhón chân lên. Dạ, nhón cái này ha. Đúng đó. Tay còn lại thì mình sẽ thủ bảo vệ khuôn mặt của mình. Rồi. Đó, cái chỏ của mình đi ngang như vậy. 3 thì mình cái tay của mình và cái chân kéo về tư thế thủ ban đầu, về lại. Rồi. Đó ha, 1 là tem dỡ ngang nè. Rồi. Đó, 2 là xoay đánh. Rồi. 3 là kéo về. Đúng rồi. 1 2 3. Đó, bây giờ mình thực hiện nhanh, dỡ lên là đánh luôn. Húp, phăng là kéo về, đúng rồi. Hey. Tức là nếu mà chân trái thì có phải bước sang không hay là xoay chân sai, đứng im tại chỗ xoay thôi. Ha. Rồi. Húp, phăng, đúng rồi. Đó, mình sẽ đánh vào cái khu vực này, vô đây. Ok. Húp, phăng, đúng rồi. 2 3. Ok. Anh thấy cái động tác nó vẫn chưa, nó vẫn lệch. Từ từ nó sẽ quen. Dạ, ok. Tiếp là chỏ ngang tay phải nha. Rồi. 1, tay phải của mình dỡ ngang, đúng rồi. 2, mũi chân phải mình xoay về trước, đồng thời chỏ ngang quýnh trước mặt. Rồi. Đó. 3, kéo về tư thế thủ ban đầu. Rồi, 1 nè, dỡ ngang. 2, xoay đánh. 3, rút về. Rồi. Thực hiện nhanh ha, mình xoay mình đánh luôn. Rồi. Phang, kéo về, đúng rồi. Húp, phang, đúng rồi. Hey, bóp, 3, húp, húp, bóp, ok. Ha. Đó, đây là đòn chỏ ngang. Thì thực sự cái chỏ của mình nó rất là nguy hiểm. Nó giống như là con dao vậy á, khi mà đập trúng một phát á thì sẽ bị cón, bị rớt. Còn mà cứa ngang phát là sẽ rách liền. May 7-8 mũi là chuyện bình thường. Đó, đây là hai vũ khí rất là thế nhưng mà cái đòn chỏ đánh thì cự ly nó rất là gần. Và Muay Thai cũng nổi tiếng về đánh cự ly gần. Dạ, đúng rồi. Nếu mà trong trận mà các đối thủ cứ tránh xa em ra thì làm thế nào áp sát được mà đánh được? Dạ, thì mình phải, nó có sàn đài á, mình phải đưa người ta vào trong cái góc. Nó sẽ có rất là nhiều cái phương pháp để mình dụ địch thủ. Thí dụ mình muốn áp sát người ta mà gặp người ta hay di chuyển thì mình sẽ lùa từ từ thủ vô trong góc đài. Đó, thì mình sẽ chặn lại, mình ta quýnh. Nói là các bạn Thái là rất là lì và đánh, mà mình thì nhanh nhẹn. Thế thì nếu mà giả sử đối thủ là Thái ấy, thì em sẽ di chuyển quanh họ đúng không? Dạ đúng rồi, mình sẽ tùy lúc mà mình sẽ biết người đó là mạnh bên trái hay bên phải, mình sẽ di chuyển về phía bên yếu của họ. Rồi có những lúc mình phải dụ, nói chung là đánh võ là phải thay đổi liên tục. Chỉ cần dừng lại một cái là mình sẽ bị lâm thế liền. Đó là thay đổi liên tục. Thì đó, vừa rồi là em hướng dẫn anh 2 cái kỹ thuật cơ bản là đấm thẳng với lại chỏ ngang. Rồi. Giờ mình sẽ mang găng vô và mình sẽ thử găng vô để mình tập đấm thẳng trước. Kiểu này là có khi sẽ bớt một buổi tập gym đi tập Muay Thai không? Người tay ngửa ra đó. Ok. Đó. Rồi mình sẽ tập cái bài tập đầu tiên cơ bản nhất. Đó là chỉ chuyên về cái tay của mình thôi. Đó thì mình sẽ thực hiện mỗi động tác là 5 lần. Sau khi mình thực hiện 5 lần thì mình sẽ để một chân như lớp xe như vậy. Đó, mình sẽ nhảy đôi chân. Thứ nhất là giúp cho cái chân của mình linh hoạt. Thứ hai á là cái thể lực của mình nó cũng sẽ tăng lên. Rồi. Đó, mình nhảy như vậy 10 cái thôi. 1 2 10 cái, đánh đây 5 lần nhảy 10 cái, mình sẽ làm 6 tour thôi. Tour đầu tiên mình sẽ đấm thẳng tay trái. Hấp, kéo về, hấp, kéo về 5 lần ha. Rồi thủ lên nè, đấm tay trái nha. 1 hấp, đúng rồi. 2 3 4 5. Ok, nhảy đôi chân 10 cái nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok. Rồi đấm tay phải. Xoay mũi chân phải là đấm tay phải. 1 2 3 xoay mũi chân nè. 4 sub 5 sub, nhảy 10 cái nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok. Tour thứ 3 là mình kết hợp hai tay. Bắp ha. Đó, trái bên này, phải bên này ha. Ok. 1 hấp, đúng rồi. 2 hấp, 3 hấp, 4 hấp, 5 hấp, ok, nhảy 10 cái nào luôn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, tour 4 là mình sẽ đấm 4 cái luôn. Bắp 4 cái rồi kéo về. 1 2 3 4 kéo về ha. Đâu 1 bắp, đúng rồi. 2 hấp, 3 hấp, 4 hấp, 5 bắp, nhảy 10 cái nào luôn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Cái cuối cùng đấm liên tục hai tay 30 cái luôn đúng. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30. Ok. Đó, đây là một cái bài đơn giản cơ bản. Cảm ơn nhất. 2 cái đòn đấm thẳng cơ bản thôi. 120. Đó, đây là chỉ là một cái bài giúp cho cái 2 cái đòn đấm cơ bản đầu tiên của mình thôi. Đó, khi mình tập xong mình mệt á thì mình cố gắng hít vô bằng mũi, thở ra bằng miệng. Đúng rồi.
hít sâu vô, thở ra. Đúng rồi. Đúng rồi, đó. Vậy mình sẽ giúp cho cái cơ thể của mình nó lấy lại oxy. Giống như các bạn vận động viên thi đấu vậy. Mặc dù là đánh 3 phút thôi, nhưng mà 3 phút trên nó kinh khủng rất lắm. mệt. Nên mình phải điều di phối chuyển cái liên sức của tục mình. rồi. Dạ, phải hít thở để mình lấy oxy lại. Tại khi mà đánh đòn như vậy thì mình sẽ tốn năng lượng rất là nhiều, tốn năng lượng rất là lớn. Thế là mình thở một xíu. Các bạn sẽ thấy là mình tập nhá, là không có bị tím bầm mặt mũi hay chân tay gì đâu. Và rất là mệt. Dạ. Nhưng mà rất là vui. Dạ. Đó. Vui hơn đi chạy. Lúc tập và lúc thi đấu để tránh chấn thương thì làm nào nhất nhỉ? Khi mình tập luyện á, thì những cái bài tập cho những người mới vô á, thì mình không cần họ đánh mạnh. Tại lúc đó là cái phần xương của họ giống như phần cơ của họ là chưa có được tiếp xúc nhiều. Khi mà đánh chúng á, thì rất là dễ bị chấn thương. Cho nên mình đòi hỏi cái người tập đầu tiên á, là mình chỉ cần tập kỹ thuật. Đó, giống như anh nãy giờ là mình tập là cái kỹ thuật, hai cái kỹ thuật cơ bản như vậy. Và sau khi một cái khoảng thời gian dài và anh đánh nó thành một cái thói quen thuần phục rồi, bắt đầu mình sẽ chuyển qua những cái bài tập mà tăng thêm cái sức mạnh đó nữa. Thì cái tay của mình sẽ cầm một cái tạ 1 ký đó, mình đánh cầm tạ này đó, xong rồi bắt đầu là nó sẽ tăng cái cường độ lên đó. Sao nó nhanh hơn hẳn đúng không? Dạ đúng rồi, khi mình thả cái tạ ra là cái lực nó khác. Đó, lúc đó là bắt đầu là cái cơ thể mình đã bắt đầu thích nghi rồi, quen rồi thì không có sợ chấn thương này nọ nữa. Bây giờ mình sẽ qua cái bài cùi chỏ ha. Đó, thì hồi nãy mình đã tập cái chỏ cơ bản rồi. Bây giờ mình sẽ rèn cái chỏ đó vô trong cái này trước ha. Đầu tiên là cái chỏ ngang tay trái ha, mình sẽ đánh tay trái từng cái một thôi. Kéo về. Rồi, kéo về ha. Đó mình tập xoay đúng không? Quen. Đúng rồi, đánh chỏ trái thì mình đánh chỏ trái ha, từng cái một thôi. Xoay ngang rồi. 1 hấp, đúng rồi. 2 3 4 5. Ok, rồi. Em đánh em có bị đau không? Hả? Em đánh anh có đau, em có đau không? Không. Đau được. Em sợ cái cùi chỏ cái này đỡ chắc cũng đỡ được không? Dạ đỡ được. Rồi đổi chân lại. Rồi tiếp. Cái này là tay phải, đúng rồi. Xoay mũi chân phải là đánh tay phải. 11 2 3 4 5. Ok, mình thở một xíu. Đó là cái đòn chỏ ngang ha. Thì mình biết hồi nãy mình tập cái đòn đấm rồi và cái đòn chỏ rồi, thì mình sẽ kết hợp đòn đấm với đòn chỏ với nhau. Đó, mình là tiên tập cái này nha, mình chia sẻ kinh nghiệm là đánh không thì nó không vui, mà đánh một có người đỡ nó đập bụp bụp. Dạ đúng rồi, cái người đỡ như vậy là giúp cho mình những cái kỹ thuật cơ bản đầu tiên mình rèn cái đòn để cho nó quen và nó sẽ chính xác. Còn nếu mà mình tập mình không có người đỡ thì cái kỹ thuật của mình nó sẽ bị lệch. Không ai sửa cho mình. Dạ đúng rồi. Đó, thì huấn luyện viên chính là cái người nhiệm vụ sẽ đưa mình những cái cơ bản đầu tiên. Khi bắt đầu quen rồi là mình có thể tự tập được luôn. Thế nếu mà đăng ký tập về nhất thì đăng ký ở đây tập như nào nhất nhỉ? Dạ thì cứ tới đây là mình đăng ký ở Lễ Tân là tập thôi. Dạ, nó đơn giản lắm. Thì các chương trình các bạn là sẽ tập một tuần mấy buổi hay là? Dạ thường thì cái giai đoạn đầu tiên thì khuyên mọi người một tuần nên tập 3 buổi. Đó, để cho nó quen thôi. Khi bắt đầu mình tập quen, cái thể lực mình tốt này nọ lên, mình cảm thấy mình muốn tập nhiều hơn để mình có thể đốt năng lượng nhiều hơn thì mình có thể tăng lên 4 buổi rồi bắt đầu tăng lên 5 buổi. Hoặc là sau này ok nhất thì mình tập nó mỗi ngày như vậy là 6 buổi. Và chỉ Chủ nhật là mình nghỉ. Anh thấy em làm cái chương trình tập võ giảm cân cho cái văn phòng cho của anh nhá. Không, tập võ giảm cân ghê lắm. Cái này là mới tập tay thôi á, còn tới tay chân và kết hợp với nữa. Đó là hỗn hợp vô nữa thì nó đốt kinh khủng lắm. Dạ, ok. Rồi, nãy mình đã tập được đòn đấm rồi với đòn chỏ ha. Bây giờ mình sẽ kết hợp hai cái với nhau. Đó, thì mỗi đòn như vậy mình cũng sẽ thực hiện 5 lần thôi, không còn nhiều. Sau khi thực hiện 5 lần xong á thì mình sẽ chống tay dưới đây. Mình chỉ giữ yên như vậy thôi. 10 giây. Ok. Đó, xong mình đứng lên mình đánh 5 lần xong chống xuống 10 giây. Đó, mình sẽ làm 6 tour thôi. Ha. Rồi ok. Rồi thủ lên nè. Rồi động tác đầu tiên là mình sẽ đấm tay trái. Rồi. Xong mình kéo về, chỏ ngang trái. Rồi. Đấm thẳng tay trái, xong chỏ ngang tay trái. Ok. Ok 5 lần. Rồi chuẩn bị nè. 1. Đấm thẳng, chỏ ngang. Đúng rồi. 2. Đấm thẳng, chỏ ngang. 3. Đấm thẳng, chỏ ngang. Đúng rồi. 4. Đấm thẳng, chỏ ngang. 5. Đấm thẳng, chỏ ngang. Rồi mình chống tay xuống giữ 10 giây nè. 1 2, lúc này hít thở nha. 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, lên nè. Rồi bây giờ mình đấm tay phải kéo về, chỏ ngang tay phải. Bây giờ tới tay phải đó. Okay. 1. Đấm thẳng, chỏ ngang. Đúng rồi. 2. Up, đúng rồi. 3. Up,
úp luôn 4, úp luôn 5, úp xuống 10 giây nào. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, đứng lên. Cái trống này đỡ mệt hơn là nhảy cái bóng kia. Thấy gì chứ xíu nữa là lâu rồi nó cũng mệt rồi. Rồi bây giờ mình đấm tay phải nhưng mà mình sẽ chọn ngang tay trái. Đấm tay phải nhưng mà chọn ngang tay trái. Lúc mà thi đấu mà như thế thì đó, nó phải đổi liên tục. Nó cứ tay trái mãi, mình cứ quen cho nó tay phải một cái là chết. Dạ đó, giờ mình đấm tay phải nhưng mà mình chọn ngang tay trái nha. Rồi, đấm tay phải nè. Ấp, chọn ngang trái, đúng rồi. 2, ấp, 3, ấp, 4, ấp, 5, ấp, xuống nè, 10 giây. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok. 6 vòng. 3 vòng rồi đó, còn 3 vòng nữa, đúng không? 3 vòng rồi đó, đúng không? Rồi bây giờ mình đấm tay trái nhưng mà chọn ngang tay phải. Đấm tay trái chọn tay phải. Ok. 1 ấp ơi, 2 ấp ơi, 3 ấp ơi, 4 ấp ơi, 5 ấp 10 giây nào luôn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, thở vòng kế cuối nè. Vòng kế cuối bây giờ mình đấm nè. 1 2 xong rồi chỏ ngang trái. Là đấm 1 2 xong rồi chỏ ngang trái. 2 chỏ ngang trái, đúng rồi, 3 cái ha. 1 1 2 chỏ ngang trái, đúng rồi. 2 úp 3 úp 4 úp 5 úp xuống 10 giây nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Vòng cuối nè, đấm 1 2 xong kéo về, chỏ ngang phải. Ok. 1 2 kéo về, xong mới chỏ ngang phải. Trái trước phải sau hay là phải trước phải sau? Lúc nào cũng trái trước nè. Trái trước. 1 2 xong kéo về, chỏ ngang phải. 2 kéo về, chỏ ngang phải, đúng rồi luôn. 1 2 chỏ ngang. 2 úp 3 úp 4 úp 5 úp xuống nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, chọn ngang nè. Trái phải liên tục 20 cái luôn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. Ok, tốt. Ok, tốt rồi. Thở đi anh. Cái này là xong rồi 2 tô phở là thoải mái thôi. Dạ, tập thêm ly trà sữa rồi đi ăn thoải mái. Vui. Dạ. Thật sự rất là vui. Đó là đòn đấm với đòn chỏ cơ bản ha. Đó, còn sau này khi mình tập lâu mình quen nữa rồi bắt đầu mình chuyển qua nhiều lắm. Thì Muay Thái nó có rất là nhiều đòn, thì đó là những cái kỹ thuật cơ bản đầu tiên thì em muốn anh trải nghiệm thử thôi. Dạ, còn sau này khi mà mình tập nhiều hơn nữa, bắt đầu cái cơ thể của mình quen rồi, mình sẽ đổi qua những cái đòn mà vừa kết hợp tay chân rồi đủ thứ nữa. Lúc đó giới thiệu các bạn tập nãy giờ được có 10 phút nhỉ? 10 phút. Đây là nhất 8 tiếng một ngày. Cho nên là bảo sao không tí mỡ. Dạ. Rồi. Thì, những cái bài tập vừa rồi á, thì sẽ giúp cho những người mới làm quen giống như anh sẽ làm quen để có thể tập giúp cho cái cơ thể của mình là nó sẽ làm quen với võ thuật từ từ. Rồi. Sau khi mình tập lâu, tập dài rồi bắt đầu cái thể lực của mình tăng lên á, thì bắt đầu cái cường độ nó cũng sẽ đi lên từ từ. Mình thấy cũng rất là vui. Dạ. Không cứ phải đối kháng mà tập thế rất là vui. Đó, chỉ đơn giản vậy thôi, đâu có đánh đấm ai đâu. Đấy thì khán giả của chương trình nhá, nếu mà muốn tập luyện cho khỏe và vui thì cũng có thể là tìm hiểu đến Muay Thai và MMA. Chứ không phải là đánh đấm mà bầm mặt bầm tím đâu. Dạ đúng rồi, đánh bầm rồi tím là mình coi giống như là coi ca nhạc thôi, coi giải trí, mình coi trên TV này nọ thôi. Dạ, chứ còn mình tập luyện thì nó như vậy, nó giúp cho mình là cũng giống như những môn thể thao khác, nó sẽ đổ mồ hôi, đốt năng lượng, giảm giúp stress, cho mình giảm stress. Dạ. Quên công việc lành quên hết rồi đấy. Dạ. Lúc này mệt quá nhớ gì nổi đâu. Đúng rồi. Chỉ muốn ngồi xuống uống miếng nước rồi quạt mát cái người thôi. Sau đó tối là không phải nhịn đói. Dạ, được ăn đó là mình xài hết cái năng lượng rồi thì mình được cung cấp lại cho cơ thể mình. Dạ. Anh xin cảm ơn Nhất dành thời gian cho chương trình hôm nay nha. Cảm ơn anh nhiều.